Xin chào các bạn đã đến với Rảnh Rỗi thì đọc gì. Các bạn có biết không, theo số liệu thống kê của Bộ Giáo dục thì mỗi năm một người Việt Nam đọc trung bình 1,5 quyển sách. Mà con số này thực sự là rất là thấp so với mặt bằng chung của thế giới. Vậy nên trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một vài cuốn sách dễ hay, dễ đọc, dễ hiểu, dễ thương để các bạn có thể đọc trong thời gian rảnh nhé. Và quyển đầu tiên mà mình muốn giới thiệu trong series ngày hôm nay đó là quyển Tôi Muốn Ăn Tụy của cậu. Ở đây mình có phiên bản tiếng Nhật và phiên bản tiếng Anh, và cuối cùng là phiên bản tiếng Việt. Và trước hết thì mình sẽ review cho các bạn về hình thức của ba quyển sách này. Về hình thức thì đầu tiên chúng ta sẽ review về quyển tiếng Nhật. Đây là quyển nhỏ nhất trong ba quyển và cũng là quyển truyện gốc của nó, vì truyện này là truyện tiếng Nhật. Và quyển tiếng Nhật thì chúng ta sẽ đọc từ phải sang trái. Nó có một sự đặc biệt đó là quyển tiếng Nhật này nó có hai bìa trong và bìa ngoài. Đây cũng là một điều khá là phổ biến với các loại truyện tiểu thuyết Nhật Bản. Bạn có thể thấy đấy, bìa bên ngoài này là cái hình của bên ngoài của nó là hình của anime để quảng cáo cho anime. Và bên trong thì là chất liệu giấy rất là mịn, mỏng nhưng mà không có bị lem, không có bị nhòe, không có bị nhìn xuyên thấu. Nét chữ của nó in cũng rất là sắc, nét. Và ngoài ra thì quyển truyện này có giá là 667 Yên, thì khoảng hơn 150.000 gì đó tiền Việt Nam đồng. Tiếp theo là chúng ta sẽ có quyển tiếng Anh. Quyển tiếng Anh này thì bự nhất trong ba quyển. Và các bạn có thể thấy đây là quyển tiếng Anh bự gần gấp đôi quyển tiếng Nhật. Quyển tiếng Anh này thì chúng ta sẽ đọc từ trái sang phải. Và cái chất liệu giấy của nó cũng khác biệt so với quyển tiếng Nhật, đó là chất liệu giấy của nó nhám hơn một chút. Và nó bự hơn, vì khổ nó bự hơn nên là các bạn đọc nó cũng thoải mái hơn. Và nét chữ cũng rất là tuyệt vời, không bị lem nhòe và rất là nét. Có một điều thú vị ở quyển tiếng Anh này, đó là nếu các bạn nào có tiếng Anh IELTS khoảng 5.0 hoặc 5.5 trở lên thì các bạn đã có thể đọc được quyển tiếng Anh này rồi. Bởi vì đây là một cái truyện tranh lãng mạn trẻ trung, nên là các bạn đọc thứ nhất nó sẽ không bị nhàm chán, khô khan. Ngoài ra là bởi vì nó trẻ trung nên là ngôn từ của nó cũng rất là thực tế và gần gũi. Nó sẽ giúp cho bạn tăng cái khả năng vốn từ vựng của mình lên. Tức là một mũi tên trúng hai đích, bạn vừa có thể đọc sách được mà vừa có thể tăng cái khả năng tiếng Anh của mình. Và cuối cùng chúng ta có là quyển tiếng Việt. Quyển tiếng Việt này giống như là con lai của quyển tiếng Anh và quyển tiếng Nhật vậy. Nó rất là bự, nó nhỏ hơn so với quyển tiếng Anh một xíu, nhưng mà nó lại có cái hai bìa của quyển tiếng Nhật. Đấy, các bạn thấy nó có hai bìa của quyển tiếng Nhật. Ngoài ra thì chất liệu giấy của nó cũng là cái loại giấy mịn giống như quyển tiếng Nhật. Về chất lượng chữ thì rất là tốt, chữ rất là nét, mực in cũng tốt. Về cái độ dày của giấy thì so với hai bản kia thì hơi xuyên thấu một xíu. Và cái cách dịch cũng đã được Việt hóa rất là nhiều nhằm để phù hợp văn hóa với người đọc Việt hơn. Tuy nhiên với cá nhân mình thì mình không thích cái việc này lắm, và mình sẽ nói chi tiết hơn về điều này ở các cái video kỳ sau. Quyển sách này có giá là 69.000 của nhà xuất bản Nhã Nam. Tóm lại là trong ba quyển này nếu được thì các bạn hãy đọc quyển tiếng Nhật, sau đó đọc quyển tiếng Anh, và nếu các bạn mù tịt cả hai ngôn ngữ trên thì hãy đọc quyển tiếng Việt. Và đó là về hình thức. Thế còn về nội dung thì sao? Nội dung thì theo như quyển tiếng Anh nó sẽ tóm gọn nội dung như thế này. Đây là một câu chuyện của những bí mật, tình yêu và sự mất mát. Và bí mật là gì, tình yêu là gì và sự mất mát gì thì các bạn hãy đọc để tự khám phá thì sẽ hay hơn nha, phải không? Tuy nhiên thì mình có thể giới thiệu cho các bạn về các tuyến nhân vật mà chúng ta có trong chuyện này. Đầu tiên là nhân vật nam chính, một cậu học sinh cấp 3, lầm lì, không hề có bạn trai cũng không, bạn gái cũng không, FA truyền thống, vẫn không hề muốn kết bạn với ai. Tình cờ thì do duyên số hay là trời đánh định mệnh thánh đâm gì đấy, cậu ta phát hiện ra được một bí mật tày trời của cô bạn nữ cùng lớp. Và cô này có tính cách hoàn toàn trái ngược so với nam chính của chúng ta là 100%. Và nữ chính bắt nam chính phải chịu trách nhiệm, giúp cô ấy giữ bí mật này với tất cả mọi người. Và từ đó câu chuyện tình cảm giữa họ bắt đầu. Có 3 điểm mà mình rất là thích ở quyển truyện này. Điểm đầu tiên và điểm gây sự chú ý lớn nhất của nó đó chính là cái tên của nó, Tôi Muốn Ăn Tụy của cậu. Mình còn nhớ rất là rõ là lần đầu tiên đứa bạn của mình giới thiệu cho mình quyển truyện này thì nghe không cái tên thôi thì mình đã thấy rất là thú vị và ấn tượng rồi. Bởi vì tại sao lại là ăn tụy mà không phải là ăn cái khác, và đây là một chuyện tình cảm. Ngoài ra thì nếu như các bạn đã biết thì các tác giả khi viết sách, viết truyện họ thường đặt cho cái tên, cái tiêu đề của quyển sách một cái tên rất là kêu, rất là cool ngầu. Điều này là để thu hút cái lượng độc giả để người ta mua sách. Tuy nhiên khi mà đem về đọc thì cái nội dung của quyển sách lại liên quan rất là ít, hoặc là đôi khi hoàn toàn không hề liên quan gì đến cái tên của tác phẩm. Tuy nhiên với Ăn Tụy thì điều này hoàn toàn khác biệt. Cái tên của cái câu chuyện này hoàn toàn được giải thích rất là rõ ràng và liên kết chặt chẽ với lại cái nội dung của quyển truyện. Và mình đánh giá rất là cao quyển truyện này ở điểm này.
Và điểm thứ hai mà mình thích ở quyển truyện này, nó rất là đơn giản, nhẹ nhàng, dễ cảm nhận. Ngoài ra trong truyện nó còn có rất là nhiều điểm ẩn và các cái điểm báo trước. Tuy nhiên thì những cái điểm ẩn và điểm báo trước này được đặt giấu ở trong những cái đoạn hội thoại. Thì điều này nó hay ở chỗ là tất cả những cái câu hỏi hoặc là những cái nghi vấn mà bạn đặt ra khi mà bạn đọc truyện thì tất cả những câu hỏi đó đều có câu trả lời. Tuy nhiên thì bởi vì nó nằm ẩn nên là nó đòi hỏi người đọc khi đọc cần phải hết sức chú ý thì mới không bỏ sót qua những cái chi tiết này. Và đó là điểm thứ hai. Điểm thứ ba mà cũng là điểm mà mình thích nhất ở quyển truyện này, đó chính là các cái đoạn hội thoại bot chat qua lại giữa nam chính và nữ chính. Thực tế thì 80% câu chuyện đều xoay quanh các cái cuộc đấu khẩu của một thanh niên lầm lì FA với lại một cô gái vui vẻ tràn đầy sức sống. Tuy nhiên thì qua những cái cuộc đấu khẩu này chúng ta sẽ thấy được rằng là cái sự đối lập về tính cách hoặc là những cái suy nghĩ về cuộc sống của hai người nó được thể hiện qua cái cách mà mỗi khi mà nữ chính tung ra một cái câu nói khùng điên hoặc là một cái trò khùng điên nào đấy thì nam chính lập tức phản pháo lại bằng một cái câu nói khác. Và cái cuộc hội thoại vẫn cứ như vậy, bắn phản pháo qua lại giữa hai người thì làm cho cái cuộc hội thoại nó rất là sống động, vui và rất là dễ thương. Tóm lại là nếu các bạn có thời gian rảnh thì hãy nên đọc quyển Tôi Muốn Ăn Tụy của cậu này. Và mình khuyên rằng các bạn nên đọc phiên bản truyện. Nó cũng ngắn thôi, chỉ có 300 trang và nó là tác phẩm gốc nên là đầy đủ chi tiết hơn. Ngoài ra nếu mà các bạn lười không muốn đọc thì các bạn cũng có thể xem anime hoặc là đọc manga. Và video review về truyện của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video kỳ tới của Rảnh Rỗi Thì Đọc Gì. See ya!